Chào các bạn, chiều nay mình sẽ đi đón vợ mình ở chỗ làm ha. Hôm nay là nó có một trận bão tuyết sớm, như là bão tuyết đầu tiên ở Minnesota ha. Để mình thôi cho các bạn coi nha, cái đường lái xe của mình đi lên. Năm nay trời tuyết sớm nha các bạn. Giờ này vẫn còn mùa thu, còn 2 tháng nữa. 2 tháng nữa mới mùa trượt cái bánh không ăn á. Nên mà chạy mùa đông mà không biết chạy là dễ bị tai nạn ha, xảy ra ha. Mình cứ tốc độ vừa phải, với lại khoảng cách đằng xe đằng trước mình đó chừng 3 xe ha. Tại nhiều khi nó thắng, nó bị bê hay là nó bị chạm đó, là mình có đủ thời gian mình thắng, mình lách kịp. Thường mỗi ngày là 5:15 là mình đi rước về mình từ đây chỗ giờ mình chừng 15 phút rồi. Nhưng mà tuyết thì mình sẽ đi sớm hơn 15 phút nữa, phải đi chừng 20 đến 25 phút. Và cái giờ chừng 4:30 đến 5:30 là giờ cao điểm của mấy hãng xưởng của Minnesota nó ra nha các bạn. Nhiều khi steak, nhiều khi tiệm ăn nó chưa có chuẩn bị thì máy xúc tuyết muối nữa, tại sớm quá. Thường giữa tháng 11 nó bắt đầu chuẩn bị mấy cái đó, bây giờ sớm quá, nhiều khi nó
nhìn kỹ cái bên tay trái của mình á, cái xe nó bị bê hay bị đụng nè. Mùa đông tuyết rơi là mưa bị nha các bạn. Cái này là chân đầu tiên đó. Mỗi lúc mà chân mấy cái chân mà ban đêm á, sáng ra trời ơi lạnh tay lắm. Từ chỗ nhà của mình đâu làm là chân
là bánh xe cũ đó các bạn. Đó, xe bị đi rồi. Giờ cảnh sát đứng sợ ấy đó, đứng giúp đỡ đó, chờ xe kéo tới. Lại ở đây cũng bảo hiểm cũng ok, nếu mà các bạn bảo hiểm bị mùa đông mà bị tuyết hư xe dọc đường hay gì đó, gọi bảo hiểm là nó đưa xe kéo tới. Bảo hiểm nó gọi mình gọi xe kéo nào nó tới rồi tính tiền sao, nó tới nó giúp các bạn kéo xe ra, hay là bị đụng xe thì nó tới giải quyết, rồi sau đem xe mình đi sửa, rồi lấy xe mượn xe khác rồi đưa cho xe khác mình chạy, tùy theo trường hợp mà các bạn. Đó, cái giờ này là cái giờ cao điểm, nên các bạn thấy cái nước bên kia là chạy về đó, thấy các xe cũng đông đó. Chừng nửa tiếng nữa ha, từ đây đến không, từ đây đến 6 giờ, giờ là mới có 5 giờ mấy, từ đây đến 6 giờ là kẹt, hơn 6 giờ thì không kẹt. Nhưng mà tuyết vậy thì bà con sẽ đi chậm hơn, và để tránh trường hợp đụng xe hay là bể xe đó các bạn, nên người ta sẽ chạy chậm hơn, và người ta sẽ bỏ emergency signal ha, có nhiều xe thì bỏ emergency signal ha, để cảnh báo là chạy chậm. Cái cuối cùng của cái đi xe mùa đông đó là các bạn phải cần cái windshield, cái quạt là phải mới ha, quạt đừng